The snow begins to melt. The earth softens and sunlight gently touches the ground. Warm sunlight unhurried yet enough to awaken all that lies within. In the sky, birds glide across, singing the first notes of a new season. Light rains begins to fall, drop by drop quietly, nurturing every seed beneath the soil. And there, one tiny seed begins to stir. A delicate root reaches down into the earth. A fragile green shoot slowly rises, reaching towards the light. Slowly yet with a quiet strength, for the very first time, the seed can feel the sunlight, the warmth and life drawing near. All around, the world is changing, and the seed is no longer alone. Và rồi, mùa xuân đến, băng tuyết tan dần, đất trở nên mềm mại hơn. Và ánh nắng bắt đầu chiếu xuống mặt đất. Ánh nắng ấm áp, không vội vã, nhưng đủ để đánh thức mọi sự sống đang ngủ yên. Trên bầu trời, những cánh chim bay ngang qua, cất lên những âm thanh đầu tiên của mùa mới. Những cơn mưa nhẹ, từng giọt, lặng lẽ nuôi dưỡng những hạt mầm dưới lòng đất. Vào đó, một hạt mầm khẽ chuyển mình, một mầm xanh mong manh, chậm rãi tìm về phía ánh nắng. Chậm rãi nhưng mạnh mẽ, vì lần đầu tiên hạt mầm ấy cảm nhận được ánh nắng, hơi ấm và sự sống đang ở rất gần. Xung quanh mọi thứ bắt đầu thay đổi và hạt mầm ấy không còn một mình nữa.